Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay chúng ta sẽ nói về xe điện và xe xăng ở Việt Nam. Mình nghĩ đây là một chủ đề đáng để quan tâm, đặc biệt với những bạn đang sống tại Việt Nam hoặc sắp chuyển đến đây. Trước hết, chúng ta nói về xe xăng. Xe xăng là xe máy hoặc xe hơi chạy bằng xăng. Xe xăng chạy mạnh, đi được xa, và bạn chỉ cần dừng vài phút để đổ xăng. Vì vậy, xe xăng phổ biến ở Việt Nam trong nhiều năm. Còn xe điện là xe máy hoặc xe hơi chạy bằng điện. Xe điện dùng pin hoặc ắc quy để sạc điện. Xe điện không có khói và rất thân thiện với môi trường. Thân thiện với môi trường có nghĩa là tốt cho môi trường xung quanh. Gần đây, chính phủ Việt Nam khuyến khích người dân dùng xe điện để giảm ô nhiễm môi trường. Ô nhiễm môi trường nghĩa là gây hại cho môi trường. Xe xăng gây ra nhiều bụi mịn. Xe điện giải quyết được vấn đề này. Bụi mịn có nghĩa là bụi cực kỳ nhỏ mà mắt thường không nhìn thấy được. Xe điện cũng gây ra ít tiếng ồn hơn. Ngoài ra, nhà nước muốn hướng tới phát triển bền vững, nên việc sử dụng xe điện rất được khuyến khích. Tuy nhiên, việc sử dụng xe điện vẫn có nhiều khó khăn. Thời gian sạc pin lâu, bạn có thể phải chờ 4 đến 6 tiếng. Điều này rất bất tiện nếu bạn cần đi gấp. Hiện nay, số lượng trạm sạc ở Việt Nam cũng chưa nhiều. Ngoài ra, nếu pin hư thì việc thay pin khá tốn kém. Tốn kém có nghĩa là rất mắc tiền. Và hiện nay có một vấn đề quan trọng khác, đó là mâu thuẫn giữa luật và thực tế. Hiện nay, ở Việt Nam có một số tuyến đường chỉ cho xe điện chạy. Đây là quy định để giảm ô nhiễm. Nhưng nghịch lý là nhiều tòa nhà, nhiều căn hộ và chung cư, đặc biệt là chung cư cũ, lại không cho xe điện đậu ở bãi giữ xe. Lý do là ban quản lý lo về nguy cơ cháy nổ từ pin. Vì vậy, dù nhà nước khuyến khích dùng xe điện, nhưng nhiều nơi lại không cho phép xe điện gửi xe. Điều này gây ra mâu thuẫn giữa quy định và thực tế. Nhiều người muốn mua xe điện nhưng lại không biết gửi xe ở đâu. Với người nước ngoài, đây là một điểm rất quan trọng. Nếu bạn có ý định mua xe điện, bạn nên hỏi chủ nhà trước khi thuê phòng hoặc thuê chung cư. Bạn nên hỏi câu đơn giản như: bãi giữ xe có cho phép giữ xe điện không? Vậy người nước ngoài nên chọn xe nào? Nếu bạn sống ở trung tâm thành phố và chỉ di chuyển quãng đường ngắn, xe điện là một lựa chọn tốt. Nhưng nếu nơi bạn ở không cho phép gửi xe điện, bạn sẽ gặp khó khăn. Khi đó, xe xăng có thể phù hợp hơn. Nếu bạn sống ở vùng xa hoặc đi đường dài, xe xăng vẫn tiện hơn vì bạn có thể đổ xăng ở bất kỳ đâu. Nếu bạn mới đến Việt Nam và chưa quen giao thông, bạn có thể dùng Grab, xe buýt hoặc taxi trước. Sau đó, khi hiểu rõ khu bạn sống và điều kiện gửi xe, bạn có thể quyết định mua xe điện hay xe xăng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hy vọng tập podcast hôm nay giúp bạn hiểu rõ hơn về xe điện và xe xăng ở Việt Nam. Đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ mình làm thêm nhiều nội dung có ý nghĩa nữa nhé. Cảm ơn và chào tạm biệt.